Đặt dép lên. Đặt dép lên. Nó vào dây. Không bắt à? Ôi ơi, cửa đá ở đây. Đá về luôn không? Từ từ xuống mượn cho đá. Này phải xuống. Ui giời. Từ từ. Chưa Anh đóng cửa cho bà. Anh có chở. Hả? Là con rồi bà. Ai là Phi? Ui trời. Ôi trời ơi. Đâu rồi nhớ tạo ra. Tạo chơi tiếp. Này đây cơ mà. À. Thôi lên đây, lên đây. Come on. Bắt đi. Té vào bắt được. Chưa. Thế là còn gì không? Quên chạm nát kìa rồi. Nhưng mà qua mà chỉ rồi. Thế. Chờ thằng kia. Tìm bắt người thôi, đừng bắt được hai người. Kìa. Tạo cái đất xuống. Kìa, bắt đi. Bắt đi. Bắt đi. Ôi trời. Thả thế rồi. Thả lên trên lại. Ê kẻ lại được gì đi. Chưa đi. Hãy đi. Hãy đi đi. Chạy ra đi. Nó luôn kìa, không biết được nhặt hả? Mà cứ câu nhá, phải nhặt trước rồi mới bắt.